Các bạn thân mến, đây thực sự là niềm vinh hạnh lớn lao cho tôi để giới thiệu tới các bạn một con người, một doanh nhân toàn cầu đích thực. Ông đã giúp hàng ngàn người từ Nam Phi, Trung Mỹ, Mexico cho tới Đông và Tây Âu, tới châu Á cũng như ở Mỹ và Canada, học cách xây dựng kinh doanh và kiểm soát cuộc đời mình. Đến đây ngày hôm nay, trong buổi hội thảo vô cùng đặc biệt có tên là Trường Đại học của Diamond, có sự góp mặt của các nhà phân phối đến từ Tây Ban Nha, Mexico, Thái Lan, Ý, Ireland, Bắc Carolina, New Jersey. Và xin chào mừng ngài Peter Max. Cảm ơn Stu. Xin chào mừng tất cả các bạn. Theo những gì mà Stu vừa giới thiệu về tôi, thì đây là lần đầu tiên tôi có mặt ở Palm Springs. Tôi đã từng tới Chicastenango ở Guatemala, leo núi Chumbo ở Indonesia, đi lặn ở vùng biển Nam Trung Quốc, đi vòng quanh thành Rome vào nửa đêm, nhưng tôi lại chưa bao giờ tới Palm Springs ở California. Ok, chúng ta cần giữ trạng thái vui vẻ vì hôm nay chúng ta sẽ có một ngày dài với hội thảo kéo dài 5 tiếng đồng hồ và một vài lần giải lao. Và thật là đông mọi người ở đây. Xin cảm ơn MC đã giới thiệu về tôi. Tôi muốn mình có một buổi trò chuyện thân mật. Tôi không muốn đứng đây trở thành một giảng viên hay giáo sư ở một trường đại học. Tôi muốn chúng ta nói chuyện với nhau một cách tốt nhất về một chủ đề vô cùng quan trọng. Hội thảo này tôi gọi là Trường Đại học Diamond bởi vì những lý do hiển nhiên trong kinh doanh này. Nó đã được trình bày ở 7 quốc gia và được dịch ra 7 thứ tiếng. Nó đã từng được ghi lại qua băng cassette và bây giờ là CD. Tức là nó cũng đã có từ khá lâu rồi. Cho tôi hỏi một câu, bao nhiêu người trong số các bạn ngồi đây đã từng trực tiếp đến tham dự hội thảo với chủ đề này trước đây? Và bao nhiêu người đã tình cờ được nghe qua cassette hay CD? Ồ, không nhiều lắm. Vậy tức là với hầu hết các bạn thì đây là lần đầu tiên biết đến trường đại học Diamond. Tôi sẽ nói rất nhiều về những kinh nghiệm cá nhân, những kinh nghiệm với người khác, những điều mà tôi đã học được từ mọi người, từ sách vở, vân vân. Cũng đã rất nhiều năm tôi tổng hợp và tích lũy tất cả những kiến thức và kinh nghiệm đó để tạo nên chương trình này. Thực tế là cách đây hơn 20 năm, tôi đã bắt đầu suy nghĩ làm sao có những buổi đàm luận và chia sẻ đặc biệt như thế này. Và như tôi đã nói thì tôi muốn được nói chuyện thoải mái nhất có thể. Tuy nhiên, chúng ta cũng cần làm một số việc, một số bài tập như thể quay lại trường học vậy. Các bạn sẽ phải suy nghĩ về một số vấn đề nổi bật mà sẽ khó hơn rất nhiều. Rồi sau đó sẽ tiếp tục từ điểm đó. Tôi thực sự rất muốn giao tiếp với các bạn, mặc dù tôi biết giao tiếp thỉnh thoảng cũng tạo ra một số vấn đề. Quay lại một vài năm trước đây, tôi có tổ chức một khóa học kiểu như cuộc thi khoa học cho thiếu nhi. Và tôi sẽ kể nó bằng cách đọc lại cho các bạn. Và đây là lần thứ 2 trong lịch sử tôi được ghi hình với cặp kính lão. Lần đầu tiên là hội thảo cuối tuần lần trước khi tôi cũng đọc. Và đây là câu trả lời của những đứa trẻ trong cuộc thi đó. Câu hỏi: hãy kể tên 4 mùa, four season. Trong tiếng Anh, season có 2 nghĩa, mùa và gia vị. Muối, tiêu, mù tạt và giấm. Giải thích một trong những quá trình nhờ đó mà nước có thể uống được. Trả lời bình lọc có thể giúp nước an toàn có thể uống được. Bởi vì nó đã loại bỏ rất nhiều chất độc hại như rác, cát, những con tàu đắm và cano. Tàu đắm và cano à? Làm thế nào để sữa không bị chua? Giữ chúng ở trong con bò. Tôi thích câu trả lời này. Điều gì đã gây ra thủy triều ngoài biển? Thủy triều là ảnh hưởng của trận chiến giữa trái đất và mặt trăng. Điều này thì khá đúng. Hoặc cách trả lời khác, nước sẽ có xu hướng sẽ chảy về mặt trăng bởi vì mặt trăng không có nước và mặt trăng như một cái máy hút bụi tự nhiên. Cháu quên mất là còn có mặt trời cũng tham gia vào trận chiến này. Dàn âm thanh là gì? Dàn âm thanh là cái để giữ cho cái thảm không bị xê dịch trên sàn nhà. Cái tên loại bệnh phổ biến gây ra bởi thuốc lá. Ồ, tôi thích câu này. Chết sớm. Các bộ phận chính của cơ thể chúng ta được phân loại như thế nào? Cơ thể chúng ta gồm 3 bộ phận chính: hộp sọ, lồng ngực và bụng. Hộp sọ chứa não, lồng ngực chứa tim và phổi. Con bụng thì chứa 5 chữ cái A, E, I, O, U. Tôi không biết những đứa trẻ này bao nhiêu tuổi, nhưng câu trả lời của chúng thực sự rất hay. Mục tiêu của tôi trong buổi hội thảo này là làm thế nào để thay đổi thái độ và thói quen của các bạn. Từ đó thay đổi cuộc đời của bạn theo một chiều hướng tích cực. Để làm một công việc đúng cần sử dụng 90% trí óc và giữ con đường của bạn tới đúng vị trí. Sự quan trọng của học hỏi và động lực
là để giúp bạn phát triển bản thân. Tôi đã có những bài thuyết trình tới rất nhiều người trên rất nhiều quốc gia, chứ không chỉ tới những người trong hoạt động kinh doanh này. Tôi cũng làm như vậy với nhiều tổ chức và với nhiều công ty khác. Một vài tài liệu tôi tập hợp lại không chỉ được sử dụng trong kinh doanh này, mà còn có thể áp dụng trong tất cả các lĩnh vực của cuộc sống. Khi nói chuyện về kinh doanh cũng như cuộc sống, tôi nói với 90% trí óc, và chúng ta sẽ học cách phát triển cách suy nghĩ đó trong ngày hôm nay. Tôi đã nói về nấc thang thành công theo đúng hướng. Hầu hết mọi người cống hiến để có thể leo lên những nấc thang gần như cao nhất trong công việc của mình, rồi nhận ra rằng đó là con đường sai lầm. Và tôi nghĩ là rất nhiều người chúng ta biết cũng đang ở trong tình trạng như thế. Cách đơn giản mà chúng ta tiếp cận với cuộc sống, chúng ta cần làm những việc đúng, và đó cũng là tất cả những gì chúng ta sẽ nói đến, đặc biệt trong kinh doanh này. Chúng ta cũng không chỉ nói về kinh doanh, mà còn nói về một sự cân bằng hoàn hảo giữa trí lực, thể lực, cuộc sống xã hội, tinh thần rồi tài chính. Tức là chúng ta sẽ nói về tất cả các mặt của cuộc sống trong suốt bài thuyết trình ngày hôm nay. Tôi nhớ nhiều năm trước đây, khi tôi đang ở Jakarta, Indonesia, tôi có tổ chức một buổi hội thảo cũng đặc biệt như trường Đại học Diamond như ngày hôm nay. Nhớ lại thì đó là vào khoảng năm 1992, và tôi có một ví dụ cho mọi người ở Indonesia bằng cách đưa ra một câu hỏi. Làm thế nào để chúng ta có thể đến được Bali? Nếu bạn nhìn lên trên bản đồ thì Bali nằm ở ngay phía đông nam của Jakarta. Từ Jakarta, mình sẽ đi qua phía đông để tới được Bali, và đi thẳng xa hơn một chút nữa thì sẽ tới Úc. Tuy nhiên, lại có một cách khác để tới được Bali. Đó là bạn sẽ đi về phía tây. Bạn cứ thử nghĩ về nó xem. Nếu như đi về phía tây thì từ Jakarta bạn sẽ đi qua Malaysia, qua Ấn Độ Dương, rồi qua Bắc Phi, qua biển Đại Tây Dương, rồi qua Mỹ, vượt qua Hawaii, quay lại Úc, rồi tới Bali. Nếu như bạn làm một cuộc hành trình như vậy, nó sẽ mất nhiều năm và chi phí tốn kém. Bạn đi qua rất nhiều nơi, nhưng mà cuối cùng vẫn chỉ là quay lại Bali. Vậy thì các bạn muốn đi theo con đường nào? Hiển nhiên rồi, đúng không ạ? Chúng ta sẽ đi về phía đông. Câu chuyện mà tôi muốn nói ở đây là khi bạn cố gắng hoàn thành chuyến đi của mình, cho dù cuộc hành trình đó có đi tới đâu thì bạn cũng muốn đi tới đó càng nhanh càng tốt. Và đó là ý mà tôi muốn nói với các bạn. Hãy đến đích nhanh nhất bằng cách làm những việc đúng và chọn cho mình một con đường đúng. Ok, chúng ta sẽ nhìn qua một chút về những gì chúng ta sẽ nói. Đó là suy nghĩ của con người, cực kỳ chi tiết và làm cách nào để kiểm soát chúng. Câu khẳng định, luyện tập tinh thần và tự nói với bản thân là 3 cách chủ yếu để kiểm soát suy nghĩ của bạn. Chúng ta sẽ nói về phương pháp và nguồn lực để có thể phát triển bản thân, và một chủ đề rất quan trọng nữa, đó là làm thế nào để tự động viên bản thân mình. Chủ đề mà chúng ta sẽ nghe trên toàn thế giới rất nhiều lần. Tiếp đến chúng ta sẽ nói về địa vị xã hội, sức mạnh của tâm trí, phương pháp thay đổi, phát triển bản thân, khích lệ động viên, mục tiêu, thái độ, cuộc sống, giao tiếp xã hội, và 4 câu nói căn bản có thể giúp bạn thay đổi cuộc đời bạn, và nghệ thuật lãnh đạo. Hầu hết mọi thứ trong cuộc đời này, ít nhất trong cuộc đời tôi khi tôi còn trẻ, và cuộc đời nhiều người khác mà tôi quan sát được, đều diễn ra một cách rất tự nhiên mà không thể lường trước được, chứ không phải theo ý mình muốn. Hầu hết mọi người đều không nghĩ được họ sẽ làm gì. Mọi chuyện chỉ xảy đến với họ. Và tôi nghĩ lại câu chuyện của mình khi còn ở trường cấp 3. Bố mẹ luôn nói với tôi rằng một ngày nào đó tôi sẽ vào trường đại học. Bố mẹ tôi là dân nhập cư, và tôi chính là thế hệ đầu tiên sinh ra ở Mỹ. Và tôi cũng là người đầu tiên được học cao trong gia đình. Tôi đã có kế hoạch trong đầu mình. Điều này rất quan trọng, vì tôi luôn nghĩ đến việc mình sẽ đỗ đại học. Nhưng rồi thì kết quả của tôi cũng không được tốt như vậy. Các bạn có thể đoán được tại sao rồi chứ? Tôi nhớ ở trường học có 2 môn cực kỳ yêu thích, thể thao và bạn gái. Và cũng không cần thiết phải theo đúng thứ tự đó. Ngày đó thì học hành và làm việc chăm chỉ không nằm trong danh sách những việc cần làm của tôi. Nhưng cũng may mắn rằng tôi chơi thể thao cũng như những môn điền kinh khá tốt, nên cũng nhận được một vài giấy nhập học từ những trường đại học lớn. Tôi nhớ có một lần quay trở về nhà sau một trận tập bóng và ra ngoài ăn cùng đám bạn. Khi về tới nhà thì bố mẹ tôi đã ngồi chờ tôi ở phòng khách cùng với 5 nhân viên đến từ 5 trường đại học lớn. Sau màn chào hỏi và nói một vài câu chuyện qua lại, thì một người trong số họ nói với tôi: "Cậu bé,
Nếu cậu vào học ở trường của tôi, thì cậu sẽ học ngành gì? Tôi chẳng biết phải trả lời thế nào vì tôi chưa từng nghĩ sẽ qua đó học ngành gì. Chỉ biết là sẽ học đại học thế thôi. Nhưng bố tôi ngay lập tức nhảy vào và nói, nó sẽ trở thành một nhà vật lý nguyên tử. Và tôi nhìn thấy một chút thất vọng trên gương mặt của người đàn ông đó khi ông ấy nhìn tôi. Và tôi nói, nếu bố tôi nói vậy thì đúng là như thế. Và tất cả mọi chuyện đều diễn ra theo cách đó. Tôi đi học, vào lớp vật lý nguyên tử và tốt nghiệp với tấm bằng đó. Nhưng đó không phải là những gì mà tôi muốn làm khi lớn lên. Tôi thậm chí còn chẳng nghĩ đến nó, nhưng các bạn biết không, nó cứ thế mà xảy ra. Và sau vài năm đi học thì đã đến lúc phải tìm kiếm một công việc gì đó. Thế thì lúc đó tôi đã làm gì? Các bạn có thể đoán được không? Liệu tôi có ngồi phân tích tất cả những công ty lớn mà có thể sẽ thuê tôi vào làm việc với trình độ của mình? Không, tôi đã nhận công việc đầu tiên mà họ mời tôi. Họ đưa ra mức lương cao và tôi chấp nhận. Thế là tôi đầu quân cho một công ty lớn, và đó cũng là công ty lớn nhất thế giới lúc bấy giờ. Bạn có đoán được không, vào khoảng những năm 1960, một công ty lớn nhất thế giới, AT&T. Chính xác. Và hầu hết mọi người đều đi qua cuộc đời của mình như vậy. Mọi chuyện chỉ xảy ra với mình mà đó không phải là thứ mình mong muốn. Một trong những điều mà tôi muốn bàn luận ngày hôm nay đó là làm việc có kế hoạch và mong muốn. Một điều gì đó mà bạn có thể đặt ra, kiểm soát và làm việc để đạt được nó. Ở đây tôi có một mẫu báo nhỏ bởi vì tôi biết một số người sống và trông đợi vào sự may mắn. Một ngày nào đó nó sẽ xảy ra. Một ngày nào đó mọi chuyện sẽ trở nên tốt đẹp. Thế nhưng thông thường sẽ là gì ạ? Nó không hề như vậy. Họ cứ đi như vậy, và khi nhìn lại thì họ lại thốt lên rằng giá như mình đã mua số cổ phiếu đó, giá như mình đã chấp nhận công việc đó, giá như mình đã cưới người phụ nữ kia. Rất nhiều thứ như vậy. Chúng ta nhìn lại cuộc sống của mình và có rất nhiều điều hối tiếc. Nào hãy nói về may mắn một chút. Tôi thật sự choáng khi đọc được thông tin này. Xác suất trúng được 6 đô la xổ số là 1 trên 260. Trúng 300 đô la, xác suất là 1 trên 7.384. Trúng 6.000 đô là 1 trên 160.381. Để trúng giải đặc biệt từ 1 triệu đô trở lên, xác suất là 1/9 triệu. Hai cái nữa, xác suất bị sét đánh là 1 trên 9.100 và xác suất bị chết do chó cắn là 1 trên 700.000. Thú vị phải không? Những người thay đổi cuộc đời nhờ xổ số hay một số cách khác như đánh bạc hoặc may mắn hoặc như thế nào đó. Và tất nhiên mọi chuyện sẽ không bao giờ xảy ra. Tôi nhớ cách đây một vài năm đi tới một cửa hàng món ăn ngon ở New Jersey. Ở đó có người bán vé số. Tôi có mua một tách cà phê và một tờ báo để đọc chuyên mục thể thao, rồi tôi làm việc. Nhưng trong lúc ở đó tôi thấy cả một dãy xếp hàng để mua vé số. Tôi nhìn thấy một phụ nữ trẻ, khoảng 30 tuổi, dắt theo 2 hay 3 đứa nhỏ. Và cô ta cũng xếp hàng và bỏ ra 40 đô la để mua vé số. Để ý cách ăn mặc của cô ấy và lũ trẻ thì có thể thấy họ không phải là người giàu có. Nhưng họ luôn nuôi hy vọng rằng mình sẽ trúng lớn, dựa vào may mắn hoặc hoàn cảnh đưa đẩy. Vài năm trước tôi cũng nói như thế này về thành công trong kinh doanh này và những lĩnh vực khác. 5% phía trên đỉnh là những người giàu có, 90% ở giữa là người trung bình và 5% là những người dưới mức trung bình. Đây chính là thang đo mức độ nghèo khó. Đây là mô hình cơ bản ở Mỹ. Nhưng khi tôi đi khắp nơi trên thế giới thì tôi thấy có một chút khác biệt ở những quốc gia khác nhau. Ví dụ như mức độ nghèo khó dao động từ 5 đến 30% trên toàn thế giới, thậm chí còn cao hơn. Những người giàu dao động từ 1 đến 5% và tất nhiên tầng lớp trung lưu cũng dao động theo đó. Đây là cách mà chúng ta có thể tìm kiếm được những con người vĩ đại trên toàn thế giới. Ngày hôm nay, chúng ta sẽ sử dụng hình ảnh kim tứ đồ thu nhập của Robert Kiyosaki để minh họa. Chúng ta chỉ cần lướt qua tứ đồ và nhận được kết quả tương tự. Nhóm người ở phía bên phải tạo ra tiền nhiều nhất và tất nhiên nhóm người ở phía trái sẽ kiếm được ít nhất. Rất nhiều người thuộc nhóm làm thuê 90% đi đi lại tới nơi làm việc của mình hàng ngày, thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu. Tôi nhớ cách đây rất lâu rồi, khi còn làm cho AT&T, tôi được thăng chức. Tôi rất vui vì được tăng lương, nhưng họ nói, Pete, anh có thể làm thêm việc này việc kia vào thứ bảy không? Sau đó thậm chí tôi còn làm vào chủ nhật. Vì được thăng chức đồng nghĩa với đi kèm trách nhiệm,
Nhận càng nhiều tiền thì càng nhiều trách nhiệm hơn. Và khi tôi nhìn lại những người ở nhóm bên phải, họ kiếm rất nhiều tiền, nhưng tôi không thấy họ phải làm việc vất vả như tôi. Thực sự tôi làm việc rất vất vả, và tự hỏi không biết làm thế nào mà họ có thể làm được như vậy. Lúc đó tôi nghĩ rằng chắc hẳn họ phải có một tài năng rất đặc biệt, hoặc là họ rất may mắn, hoặc là họ đã được sinh ra trong gia đình giàu có. Còn gia đình tôi là một gia đình nhập cư. Tôi nghĩ họ có một tài năng gì đó mà tôi không có, và tôi sẽ phải gắn với tình cảnh này đến hết cuộc đời mình. Tôi đã không để cuộc đời của mình tiếp tục như vậy, mà quyết định sẽ thay đổi để thành công trong kinh doanh và tài chính. Và khi tôi đạt được nó, tôi đã rất ngạc nhiên vì tôi nhận ra rằng những người ở nhóm bên phải này không có gì khác so với nhóm người 90% ở phía bên này. Họ không tài năng gì hơn. Tin tôi đi, các bạn sẽ không muốn nghe tôi hát đâu, mặc dù tôi đã thử hát trong những lần đi cắm trại. Tôi cũng không có năng khiếu khiêu vũ. Cái này thì bạn có thể hỏi vợ tôi. Tôi không cho mình là thiên tài. Tôi cũng không cho rằng mình là người may mắn, bởi tôi không tin vào may mắn lắm. Nhưng hãy nhìn vào những người này, những người ở phía bên phải và những người trong nhóm 90% kia. Họ dường như đều giống nhau cả. Chỉ có một điều khác biệt rất đơn giản. Đó là nhóm người 5% biết một điều gì đó mà nhóm 90% này không biết. Và đó là lý do tại sao chúng ta nói chuyện ở đây ngày hôm nay, để xem điều gì mà nhóm 5% kia biết, việc gì mà nhóm 5% kia làm, trong khi nhóm 90% kia không biết. Và nó không hề khó, ai cũng có thể làm được nếu họ đưa ra quyết định sẽ học cách làm đó, sẽ đi theo quy trình đó, sẽ thay đổi một số thứ cần thiết để tiến đến một cấp độ cao hơn. Tôi đã chia sẻ điều này với rất nhiều người, và khi nhìn vào mắt họ, tôi có thể thấy rằng họ nghi ngờ những gì tôi nói. Các bạn biết không, tôi nghĩ để ở trong nhóm 90% còn khó hơn ở trong nhóm 5%. Bởi vì rất khó để có thể đi làm hàng ngày suốt cả đời mà không nhận được thành quả mà bạn mong muốn. Vậy thì hãy gia nhập nhóm 5% kia. Đúng vậy, chúng ta phải học một điều gì đó khác đi. Và chúng ta sẽ nói về một vài ý tưởng mới ở đây ngày hôm nay. Có thể các bạn đã học được nó trong các buổi hội thảo trong suốt cả một năm, nhưng chúng tôi sẽ cố gắng gửi đến một hành trang mà bạn có thể áp dụng chúng từng bước một. Vì thế các bạn có thể thấy được chính xác xem 5% họ đang làm gì và tại sao họ lại thành công. Còn nhóm 90% và tất nhiên cả 5% phía dưới họ đang đi theo con đường của mình thì cứ để họ đi. Tôi đã ra cho mình một quyết định từ rất lâu rằng tôi muốn trở thành một người tham gia vào cuộc sống, chứ không phải là người trông chờ từ cuộc sống. Và thế là tôi quyết định sẽ thay đổi chính bản thân mình để có được những thứ mà mình muốn. Bởi vậy, sự quyết đoán và mong muốn có thể trở thành biến trong phương trình. Có rất nhiều người đang thỏa mãn, cho nên dù chúng ta có nói hay trình bày gì với họ cũng sẽ vô ích, sẽ không tạo ra sự thay đổi gì. Như trong kinh doanh này, chúng ta trình bày cơ hội kinh doanh cho một ai đó không muốn thay đổi, không muốn tham gia và luôn đưa ra lời biện minh rằng công việc này không dành cho tôi không có thời gian. Tiện đây thì tôi cũng nói luôn, thời gian sẽ không phải là vấn đề. Vấn đề là sự ưu tiên của bạn cho những gì bạn đang làm với thời gian của mình. Bởi vì người giàu có nhất trên thế giới với một người nghèo nhất cũng đều có một quỹ thời gian như nhau. Người chơi piano giỏi nhất thế giới với người chơi piano dở nhất thế giới cũng có một lượng thời gian như nhau. Đó là sự ưu tiên của bạn, và bạn sẽ làm gì với thời gian đó? Đó là những gì bạn học và bạn biết tạo nên sự khác biệt. Và chúng tôi sẽ đưa bạn vào quỹ đạo làm thế nào để có được suy nghĩ của nhóm 5% những người giàu có này. Tôi nhớ lại một lần nữa khi còn đang ở trường đại học, có lẽ là 1957. Tôi bắt đầu học đại học năm 1956. Thời gian trôi qua thật là nhanh, và các bạn có thể đoán được tôi bao nhiêu tuổi rồi. Năm 1956, tôi tới trường là để chơi bóng. Còn với việc học vật lý hạt nhân như tôi đã nói, thì tôi chỉ cố gắng bằng cách nào đó để vượt qua một cách dễ dàng nhất. Nó cũng rất khó, bởi vì tham gia vào đội bóng, rồi học khoa học với ngành vật lý hạt nhân và nhiều việc khác nữa vào cùng một thời điểm. Nhưng tôi cũng rất vui khi mấy anh chị khóa trên đã giúp tôi giải quyết rất nhiều vấn đề. Trên thực tế thì họ có trang lưu giữ thông tin của những giáo viên trong trường, và bạn có thể vào đó tìm xem môn học nào với giáo sư nào, và còn có chú thích. Lớp 1, đừng bao giờ chọn lớp này nếu như bạn chịu được vị giáo sư này. Hãy chuyển xuống lớp 5 hay 6. Nếu bạn chọn lớp 1 thì chỉ có 5 đến 6 sinh viên. Nếu bạn chọn lớp 5 thì có khoảng 90 đến 100 học sinh.
và tôi đã học ở lớp 5 trong năm đầu tiên để có thể vượt qua học kỳ 1 cách dễ dàng nhất. Một điều gì đó đã tác động đến tôi vào cuối năm và tôi trở nên quyết tâm hơn để trở nên tốt hơn, học hành chăm chỉ hơn. Tôi nghĩ lại những kinh nghiệm mà tôi đã được học ở trường mà có lẽ là sẽ không bao giờ xảy ra với tôi nữa, và có lẽ tôi đã trưởng thành hơn. Năm sau khi tôi nhìn lại hồ sơ về giáo viên để học môn điện tử, số 1 là tiến sĩ Vladimir Rosen. Đừng bao giờ chọn tiến sĩ Rosen nếu bạn không chịu nổi ông ấy. Nhưng ông ấy thực sự là một người rất thú vị. Ông ấy là một người Nga. Trong Thế chiến thứ hai, ông ấy sơ tán qua Đức, rồi cuối cùng là qua Mỹ dưới sự bảo hộ của chính phủ Mỹ. Thực ra thì tôi cũng không cần phải biết rõ như thế, nhưng cũng cần biết một chút, vì sau này ông ấy sẽ là cố vấn cho tôi. Hồi ở Nga, ông ấy sống từ tháng này qua tháng khác chỉ uống nước và ăn bánh mì. Trông ông ấy gầy gò, ốm yếu, nhưng vẫn cực kỳ thông thái. Tôi đã chọn học lớp của ông, nhưng mùa thu năm 1957, ông ấy phải đi vì chính phủ gọi ông ấy trở lại Washington, vì vệ tinh nhân tạo đầu tiên của Nga được phóng lên quỹ đạo. Ông ấy làm việc cho chính phủ và biết được về quỹ đạo sao Diêm Vương. Sau 3 tháng làm việc ở đó, tức là đến tháng 1 năm 1958, ông ấy quay lại trường và dạy nốt học kỳ còn lại, và chúng tôi lập tức được dạy về quỹ đạo sao Diêm Vương. Thực sự là quá tuyệt. Ý tôi là có được lợi thế đó, chúng tôi đã biết được chuyện gì đang xảy ra trên thế giới. Tôi không biết sự kiện đó với các bạn có quen thuộc và đáng nhớ hay không, nhưng với tôi nó thực sự là một điểm nhấn. Nó thực sự là một sự kiện thay đổi thế giới và trở thành một phần của nó. Biết một người biết về quỹ đạo sao Diêm Vương. Tôi nhận ra rằng nếu tôi muốn thành công, tôi phải tìm những người như vậy và gắn chặt với họ. Từ đó trở đi, điểm số của tôi ở trường từ chỗ thấp hơn lên điểm cao ngất ngưỡng, bởi vì tôi đã quyết định sẽ làm việc chăm chỉ hơn, hòa nhập với mọi người và cả những học sinh khác nữa, những người rất thông minh và làm việc chăm chỉ. Rồi tôi có một nhóm bạn mới và họ ảnh hưởng với tôi rất nhiều, giúp tôi vào một môi trường học tập tốt hơn, và thế là mọi chuyện bắt đầu với tôi. Tôi đã học được rằng người mà mình gắn kết sẽ tạo ra sự khác biệt rất lớn trong cuộc đời mình. John Maxwell đã viết rất nhiều cuốn sách. Một trong những điều mà ông ấy viết trong cuốn Tinh thần lãnh đạo và sự thành công mà tôi rất yêu thích và tự coi đó là trải nghiệm của mình, nhưng tôi vẫn thích cách ông ấy trình bày nó. Khi nói về những nhà lãnh đạo thành công trên thế giới, chúng ta thường đặt ra câu hỏi, họ đến từ đâu và có thể trở thành một nhà lãnh đạo thành công như vậy? Cũng giống như những người trong nhóm 90% đó, đi đi về về với công việc của mình, và lúc đó tôi khá là trầm tính và ngại ngùng. Là một nhà lãnh đạo, bạn phải thật sự cởi mở và xông xáo trong mọi tình huống, và tôi đã nghĩ là tôi sẽ không có cơ hội. Theo Maxwell, thì chỉ có 10% những nhà lãnh đạo và những người thành công trên thế giới là những nhà lãnh đạo bẩm sinh. 5% khác xuất hiện từ những biến cố. Và chúng ta đã đều nghe những câu chuyện về những người trong những trận chiến phải đứng dậy chỉ huy đội quân. Ý tôi là biến cố tạo ra thủ lĩnh, không còn nghi ngờ nữa. Tuy nhiên, cũng mới có 15%, 10% là bẩm sinh, 5% từ những biến cố, tức là 85% xuất hiện từ những nguồn khác. Theo Maxwell và rất nhiều người khác nữa, 85% số người trở thành nhà lãnh đạo hoặc những người thành công là bằng cách gắn kết và chịu ảnh hưởng từ những nhà lãnh đạo và những người thành công khác. Nó hoàn toàn chính xác như câu chuyện của tôi với tiến sĩ Johnson. Bởi khi chúng ta học cách gắn kết với những người thành công, mọi chuyện sẽ xảy đến với chúng ta một cách tốt đẹp hơn rất nhiều. Khi tôi còn đang làm việc, đi đi về về tới nơi làm việc, tôi bắt đầu đi làm bằng xe bus, rồi tàu hỏa, rồi những phương tiện tương tự để tìm ra cách đi nhanh nhất và rẻ nhất tới chỗ làm. Ở khu tôi sống, có một quý ông tên là George. George đã trở nên khá nổi tiếng trên toàn thế giới mỗi khi anh ấy xuất hiện ở Indonesia, Thái Lan, Malaysia, Italy. Họ sẽ nhận ra anh ấy rất nhanh vì tôi đã kể chuyện về George từ nhiều năm nay. George là một anh chàng khá là thú vị và cũng là một người keo kiệt nhất trên thế giới mà tôi biết. Tôi nhớ có một lần, chúng tôi cùng sống trong khu vực của những người trung lưu với những bãi cỏ, và cứ vào thứ Bảy, chúng tôi lại đi cắt cỏ cùng nhau. Và chúng tôi vẫn luôn cố gắng tìm cách loại bỏ cỏ dại. Một ngày thì George đến và nói rằng anh ta vừa tìm ra được một phương pháp diệt cỏ dại hoàn hảo, có thể giải quyết được vấn đề của chúng tôi và nó rất là rẻ. Đúng như những gì mong đợi từ George, chúng tôi cũng chưa biết rằng nó có tác dụng gì không. Anh ta mang đến một cái can 5 lít,
thậm chí còn chẳng có nhãn mác gì nữa, và nói rằng đó là thuốc diệt cỏ dại. Chúng tôi phải góp tiền lại để trả cho nó, còn anh ta thì không. Một hôm anh ta nói, thật tuyệt, hôm nay vợ tôi đã đổ thuốc diệt cỏ dại đó vào bãi cỏ. Và một hôm đi làm về, tôi nhìn vào bãi cỏ trông thật buồn cười. Nó ngã nâu một vài đám, rồi đến cuối tuần thì nó nhuốm toàn bộ một màu nâu. Và 2 tuần sau thì không còn một đám cỏ nào. Đó chính là George, luôn tìm ra một giải pháp tiết kiệm. Anh ta còn có một cái ô tô, và chúng tôi thì thay phiên đi một xe. Lần đầu tiên tôi ở trong xe của George đi tới chỗ làm. Tôi ngồi ghế trước ngay cạnh tài xế. Có 2 người bạn phía sau, còn George thì lái xe. Trời bắt đầu đổ mưa. George mở một chiếc cần gạt nước bên phía anh ta ngồi. Tôi hỏi, George, một cái gạt nước nữa đâu rồi? Nó bị hỏng à? Anh ấy nói, không, nó vẫn bình thường. Cậu cần gạt nước để làm gì? Cậu có lái xe đâu? Tôi chẳng còn gì để nói. Một vài ngày sau, tôi vẫn ngồi chỗ đó, và hôm đó thì trời nắng. George kéo tấm chắn nắng bên phía cậu ta. Tôi cũng định làm thế, nhưng lại không có tấm chắn nắng bên phía tôi. Tôi chán chẳng muốn hỏi nữa, vì tôi cũng biết câu trả lời rồi. Đằng nào thì cậu cũng có cần đâu. Có một lần tôi ngồi hút thuốc cùng anh ấy. Tôi hỏi, George, cái gạt tàn đâu rồi? George nói, tôi không có. Cậu cứ gạt xuống sàn ấy, nó sẽ tự rơi xuống những cái khe. Và anh ta làm như vậy thật. Tôi vẫn chưa biết được là anh ta mua cái xe đó ở đâu. Anh ta chẳng bao giờ nói với chúng tôi cả. George là một người luôn tìm ra cách giải quyết tiết kiệm nhất cho tất cả mọi vấn đề. Và các bạn có biết không? Các bạn thất bại trong cuộc sống là bởi vì các bạn lắng nghe những người như vậy. Anh ta cố tiết kiệm tiền bằng cách hô hào mọi người cùng mua một loại thuốc diệt cỏ rẻ tiền. Các bạn luôn liên hệ với những người không đúng rất nhiều lần. Về kiếm tiền thì George cũng không hề kém, nhưng anh ta vẫn túng bấn. Chúng ta đều biết những người như vậy. Họ là chuyên gia về mọi thứ, nhưng vẫn rơi vào tình cảnh túng bấn. Và đó, trong suốt cuộc đời mình, các bạn đều có xu hướng gắn kết với người không đúng. Và đây là một điều luôn thú vị đối với tôi. Và chúng ta luôn biết về nó, vì nó liên quan đến những đứa con của mình. Ngay khi mà chúng ta biết chúng bắt đầu tiếp xúc với những nhóm bạn hư, chúng ta đều phải ngăn cản ngay, đúng không ạ? Chúng ta thừa biết những điều đó, nhưng chúng ta vẫn tiếp tục làm như vậy một mình, vẫn ở lại trong nhóm người đó và hỏi xin ý kiến về nghề nghiệp, lời khuyên về đầu tư bất động sản, về cuộc sống nói chung. Và phản hồi mà chúng ta thường nhận được chỉ giúp chúng ta ở nguyên vị trí hiện tại mà thôi. Nếu các bạn muốn kiếm tiền, hãy tìm một ai đó biết kiếm tiền. Nếu muốn trở thành một nhạc công piano giỏi, thì hãy tìm những thầy giỏi để có thể dạy bạn. Nhưng chúng ta thì vẫn chỉ biết đi đi về về với công việc của mình và hy vọng hoàn cảnh sẽ thay đổi giúp mình. Rồi tiền sẽ tự dưng rơi từ trên trời xuống. Ai mà biết được. Nhưng có một điều mà tôi biết chắc chắn rằng nếu bạn không thay đổi lựa chọn của những người mà mình tiếp xúc, có thể các bạn sẽ không thay đổi cuộc đời mình được. Gắn kết có thể dưới rất nhiều dạng. Gắn kết bằng cách gặp gỡ trực tiếp như chúng ta đang làm đây, hoặc cũng có thể gắn kết thông qua sách, băng, đĩa CD, các file MP3, vân vân và vân vân. Tất cả các loại thông tin có sẵn cho chúng ta ngày hôm nay. Vấn đề là chúng ta cần phải sẵn sàng với chúng. Rất nhiều người trong kinh doanh này thường ngồi quan sát những người khác và thấy họ phát triển rất nhanh đến mục tiêu của họ. Và tự hỏi, tại sao người đó có thể phát triển như vậy và tiến rất gần đến mục tiêu của họ, mà mình lại không thể phát triển nhanh được như vậy? Nguyên tắc đầu tiên, đừng bao giờ so sánh bản thân mình với một ai khác. So sánh bản thân bạn với chính bạn và trở thành người giỏi nhất mà bạn có thể. Nhưng cũng cần phải hiểu điều này. Những người như vậy tôi gọi là đang ở trạng thái cơ bản. Một chút liên hệ với chuyên ngành vật lý của tôi. Khi bạn bước chân vào kinh doanh này, nếu bạn ở trạng thái cơ bản, thì con đường đến thành công của bạn có thể chỉ trong khoảng một vài năm. Cho dù là Platinum hay một danh hiệu nào đó mà bạn vẫn thường nghĩ là 5 năm để trở thành Diamond. Nó có thể được đo lường trong một thời gian ngắn so với công việc truyền thống. Thế vậy thì tại sao nhiều người lại không thể phát triển nhanh như vậy? Bởi vì rất nhiều người đang ở dưới mức trạng thái cơ bản, hoặc ở dưới vạch xuất phát trong suy nghĩ của họ, trong mối quan hệ của họ, trong thái độ của họ, và họ sẽ phải mất một thời gian để đẩy họ lên đến vạch xuất phát. Những điều mà chúng ta đang nói có thể áp dụng trong mọi lĩnh vực của cuộc sống, trong mọi ngành kinh doanh chứ không chỉ riêng ngành kinh doanh của chúng ta. Mọi người sẽ mất một khoảng thời gian trải qua giai đoạn thay đổi thái độ
thay đổi mối quan hệ để đạt tới điểm trạng thái cân bằng. Rồi sau đó họ có thể tiến lên một cách nhanh chóng. Khi bạn ở trạng thái cân bằng chỉ cần vài năm cho mục tiêu, cho thành công của bạn trong cuộc sống cũng như trong kinh doanh này. Đạt đến vị trí này là một chặng đường khó khăn, một cuộc hành trình vất vả. Những gì chúng ta đang làm ngày hôm nay là để tăng tốc cho cả quá trình, để đưa bạn tới điểm cơ bản. Rồi bạn có thể phát triển nhanh hơn, đạt được mục tiêu mà bạn mong muốn. Có 4 câu nói đã làm thay đổi cuộc đời tôi. Tôi sẽ đọc cho các bạn nhanh thôi, sau đó sẽ giải thích lại. Nhưng khi tôi nhìn vào chúng và nghĩ về chúng, tôi học được rất nhiều điều và cả sự tức giận liên quan tới 4 câu nói này. Câu đầu tiên đến từ một người đàn ông có tên là James Allen. Ông ấy viết cuốn Khi con người suy nghĩ hơn 100 năm trước. Khi một người suy nghĩ bằng trái tim mình thì anh ấy sẽ làm được. Có thể các bạn đã nghe câu này trước đây rồi. Thực tế thì trong Kinh Thánh cũng có một câu tương tự. Khi bạn suy nghĩ bằng trái tim mình thì bạn sẽ làm được. Nhưng James lại diễn đạt theo cách này. Khi một người suy nghĩ bằng trái tim mình, anh ấy sẽ làm được. Thật thú vị khi nghĩ rằng con người không suy nghĩ bằng khối óc mà bằng trái tim của mình. Quay trở lại thời điểm lúc James viết ra câu nói này, trái tim được gọi là trung tâm của cơ thể con người, nơi bắt nguồn của tất cả các bộ phận, và vì thế mà rất tự nhiên khi anh ấy nói về trái tim. Bây giờ nếu như các bạn nhìn vào những năm sau đó, nhờ có công nghệ mới và khoa học, chúng ta biết được rằng trái tim có khả năng tư duy bằng 40 đến 60 lần khả năng tư duy từ khối óc. Vậy thì chuyện đó nói lên điều gì? Nghe có vẻ như có rất nhiều khúc mắc ở đây, đúng không ạ? Nhưng ý nghĩa thực sự của nó là suy nghĩ bằng trái tim là suy nghĩ với cảm xúc của mình. Bạn không thể chỉ suy nghĩ với khối óc của mình. Bạn cần thêm vào đó yếu tố cảm xúc nữa để có thể có kết quả. Cho dù mục tiêu của bạn là gì, trái tim hay cảm xúc đóng một vai trò vô cùng quan trọng. Còn rất nhiều điều khác nữa và tôi sẽ chỉ cho các bạn thấy thông qua khoa học. Đó là câu thứ nhất. Khi con người suy nghĩ bằng cả trái tim, anh ta sẽ làm được. Câu nói tiếp theo là từ William James. Hai cái tên khá giống nhau. Ông ấy là một học giả đến từ Harvard. Rất nhiều người ở thời của ông, từ khoảng năm 1842 đến năm 1910, coi ông ấy là người thông minh nhất thế giới. Ông ấy nói như thế này: khám phá vĩ đại nhất của thời đại này là con người có thể thay đổi cuộc đời mình bằng cách thay đổi thái độ trong suy nghĩ của họ. Các bạn có thấy thông điệp mà ông ấy muốn gửi đến chúng ta ở đây không? Khám phá vĩ đại nhất của thời đại này. Thực ra cái gì được tạo ra trong suốt khoảng thời gian từ năm 1842 đến năm 1910? Thư tín, điện thoại, bóng đèn sợi đốt, xe hơi, máy bay. Thế mà ông ấy lại nghĩ khám phá lớn nhất là thay đổi cuộc đời bằng cách thay đổi thái độ trong suy nghĩ của bạn. Câu nói thứ ba là một câu tôi đọc được từ một cuốn sách vào khoảng tháng 7 năm 1968. Suy nghĩ để trở nên giàu có của Napoleon Hill. Và tôi chắc là rất nhiều người đều biết câu nói này. Bất kể điều gì mà một người có thể nhìn thấy và tin tưởng, anh ta có thể đạt được nó. Câu nói thứ tư và câu cuối cùng tôi sẽ tóm lại trong một câu, từ những gì mà tôi đã học và đọc được, vì nó không được dễ hiểu cho lắm, nhưng rất có ý nghĩa. Thứ duy nhất mà bạn có thể điều khiển là những gì mà bạn đang suy nghĩ ngay lúc này. Và chỉ như vậy thôi, cũng đã đủ để bạn thay đổi cuộc đời mình rồi. Chúng ta không thể điều khiển được những gì chúng ta đã nghĩ. Ngày mai tôi không thể điều khiển được mình sẽ suy nghĩ gì. Nhưng điều duy nhất mà tôi thực sự có thể điều khiển được là những gì đang có trong suy nghĩ của mình ngay tại thời điểm này. Tôi có thể loại bỏ nó, tôi có thể thay đổi nó, tôi có thể kiểm soát được nó. Đó cũng chính là những điều mà chúng ta thường nghe được từ những tù nhân chiến tranh khi họ cố gắng vượt qua thời kỳ khó khăn. Họ có thể kiểm soát được suy nghĩ của mình. Họ không thể để những suy nghĩ tiêu cực vào trong não của mình. Họ có thể đối mặt với nó. Họ có thể làm bất kể những gì họ muốn, nhưng họ không thể để nó đi vào trong não bộ của mình và thay đổi những gì họ đang nghĩ. Tôi hy vọng các bạn sẽ hiểu được những gì mà chúng ta đang nói tới. Tôi có đọc được một bài thơ từ rất nhiều năm trước. Bạn làm được nếu bạn nghĩ mình có thể. Nếu bạn nghĩ rằng bạn làm được, bạn sẽ làm được. Nếu bạn nghĩ rằng bạn không làm được, bạn sẽ không làm được. Nếu bạn muốn chiến thắng, nhưng bạn nghĩ không thể, gần như một sự thật rằng bạn sẽ không thể chiến thắng. Nếu bạn nghĩ bạn thua, bạn đã thua. Nhìn ra thế giới chúng ta thấy,
Thành công song hành cùng người bạn ý chí. Đó là tất cả các trạng thái của tâm hồn. Nếu bạn nghĩ rằng bạn giỏi hơn tất cả, bạn phải có suy nghĩ lớn để vượt lên. Bạn phải chắc chắn về bản thân trước khi bạn có thể giành chiến thắng. Sự cân bằng trong cuộc sống không phải lúc nào cũng tới với một người mạnh hơn hoặc nhanh hơn. Nhưng sớm hay muộn người chiến thắng là người nghĩ rằng anh ta có thể. Và tôi đang nghĩ các bạn đã có thể hình dung được khuôn mẫu bắt đầu xuất hiện ở đây. Khuôn mẫu về thay đổi cuộc đời mình. Các bạn suy nghĩ như thế nào? Hãy kiểm soát suy nghĩ của mình. Hãy suy nghĩ về những điều đúng ngay bây giờ. Nếu đó là suy nghĩ không đúng, hãy loại bỏ nó ngay lập tức để đưa những suy nghĩ đúng vào tâm trí của mình. Còn bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần nói chuyện về tâm trí. Nếu càng hiểu trí óc mình hoạt động như thế nào, thì mình càng điều khiển suy nghĩ của mình tốt hơn. Có một câu nói mà tôi tin chắc các bạn cũng đã từng nghe. Rác vào, rác ra. Tức là mình cho vào cái gì, mình sẽ nhận lại cái đó. Đúng, đặc biệt là với máy tính. Tôi nhớ cách đây vài năm, một bình luận thú vị từ một luật sư khi tôi chuẩn bị mua một số bất động sản. Thực tế thì sau đó vài ngày, anh ấy gọi cho tôi và nói: anh còn nợ tôi $600 nữa. Chúng tôi gặp một vài vấn đề trong khâu cuối và máy tính đã tính nhầm. Tôi nói: chờ một chút, anh có thể giải thích cho tôi làm thế nào mà máy tính có thể tính nhầm được không? Anh ấy nói: chiếc máy đó đưa ra số liệu cuối cùng bị sai. Tôi nói: nhưng đó không phải là lỗi của máy tính, mà là lỗi của người nhập thông tin vào chiếc máy đó. Cô ấy không đọc được hoặc không muốn đọc, chứ còn chiếc máy tính thì không thể nào mắc lỗi được. Bạn đưa vào cái gì thì bạn sẽ nhận được cái đó. Nó cũng tương tự như suy nghĩ của chúng ta vậy. Suy nghĩ của con người chúng ta hoạt động rất giống với chiếc máy tính. Để tôi vẽ một sơ đồ ở đây. Tâm trí của con người có thể chia thành 3 phần là tri thức, tiềm thức và phần sáng tạo của tri thức. Thực tế thì có rất nhiều chức năng của tâm trí, nhưng đây chỉ phục vụ cho minh họa của chúng ta. Chúng hoạt động thế nào? Chúng ta thu nhận thông tin vào phần tri thức thông qua nhận thức và cảm giác bằng những giác quan của chúng ta. Chúng ta có bao nhiêu giác quan ạ? 5. Xúc giác, khứu giác, thị giác, vị giác và thính giác. Nhưng tôi tin là còn có nhiều hơn. Chắc chắn nhất là có 6. Các bạn có biết tại sao tôi lại biết không? Mẹ tôi có 6 giác quan. Và vợ tôi cũng thế. Tôi nhớ có một lần tôi trở về nhà từ trường học. Mẹ tôi hỏi: hôm nay con đi đâu? Tôi nói với mẹ là đi học. Và mẹ tôi nói: nói thật đi, con đã đi đâu? Bà ấy biết. Tôi không thể nói dối mẹ tôi, vì bà ấy sẽ biết. Barbara cũng giống như vậy. Tôi nghĩ là phụ nữ có nhiều giác quan hơn đàn ông. Họ có 6 giác quan. Nhưng khoa học ngày nay đã phân loại được 21 loại giác quan. Ngạc nhiên đúng không ạ? Vì chúng ta vẫn chỉ biết là có 5 và có thể là có 6. Và bây giờ lại có nhiều hơn 5 và 6. Ví dụ như, bạn có thể cảm thấy ai đó đang ở gần mình ngay cả khi bạn nhắm mắt. Nhiệt độ. Các bạn có thể cảm nhận được sự khác nhau về nhiệt độ. Áp suất môi trường, giải quang phổ, tia cực tím. Chúng đều là cảm giác và bạn sẽ nhận ra rằng chúng ta đang sử dụng tất cả những giác quan này trong những gì mà mình đang làm ngày hôm nay. Rồi, quay lại, tâm trí chúng ta hoạt động thế nào? Chúng ta tiếp nhận thông tin qua tri thức. Phần tiềm thức có một vài chức năng. Trước hết, chúng ta phải nhận ra rằng tiềm thức giống như một cỗ máy tính khổng lồ. Tiềm thức có nhiều chức năng như lưu trữ thông tin, hình thành thói quen và những chức năng tự động khác. Ví dụ, khi tôi nói với tim của bạn: đập đi, đập đi, đập đi, đập. Tôi không cần phải nói như vậy đúng không ạ? Các bạn không cần phải yêu cầu, tim bạn vẫn đập. Bạn không cần yêu cầu, bởi vì tim được điều khiển bởi tiềm thức. Hay một ví dụ khác, khi tôi nói bạn thở đi, tôi không cần phải nói bạn thở. Nó được điều khiển một cách tự động trong tiềm thức. Và tiềm thức còn điều khiển các phản xạ và thói quen của con người. Hãy nói về thói quen một chút. Chúng ta cần hiểu điều này khi phát triển nó, và bạn có thể điều khiển tâm trí của mình. Bạn có nhớ lần đầu tiên khi bạn buộc dây giày không? Tôi thì nhớ. Lúc đó là chiến tranh thế giới thứ 2 và tôi đang ở nhà. Khi đó thì tôi là người bé nhất ở nhà. Bố tôi sống trong một ngôi nhà toàn là phụ nữ. Mẹ tôi, dì tôi, vân vân. Tất cả đàn ông đều ra trận hết. Tôi nhớ có một lần dì tôi đến và nói: đã đến lúc con phải học cách buộc dây giày rồi. Lúc đó đối với tôi buộc dây giày thật là khó. Tôi đã òa khóc.
vô cùng thất vọng vì không biết phải làm thế nào. Cứ tập làm. Tôi không biết các bạn phải mất bao lâu mới có thể học được cách buộc dây giày. Các bạn có nhớ không? Tôi đã phải mất khoảng 1 tuần cố gắng rất nhiều. Tập đi tập lại và khi làm được thì tôi vui sướng chạy đi khoe với dì tôi và mẹ tôi. Con đã làm được rồi. Thế bây giờ thì chúng ta phải buộc dây giày thế nào ạ? Cứ thế là buộc thôi đúng không? Tại sao? Nó đã được lập trình sẵn trong tiềm thức của bạn rồi. Nó nói sẵn cho bạn biết những bước chính xác cần phải làm rồi. Cũng như thở vậy. Bạn không phải nghĩ xem mình thở thế nào, đúng không ạ? Bạn có nghĩ về việc mình sẽ buộc dây giày không? Chắc chắn là không. Bạn cứ buộc thôi. Thế còn đi xe đạp thì thế nào? Tôi học cách đi xe đạp khi còn nhỏ. Bố tôi đã tìm được một cái bãi rất trống. Hồi đó chúng tôi không có nhiều tiền lắm. Chúng tôi sửa lại cái sân đó, sơn một vài vạch lên trên sân và một số thứ khác. Cái sân đó thật lớn với tôi. Bố tôi dẫn tôi ra đó với cái xe đạp. Đặt tôi ngồi lên yên rồi buông tay để tôi tự đi. Ngay lập tức tôi đâm rồi ngã xây xát chân tay. Tôi đã ngã rồi đứng dậy 3 lần, máu me tùm lum. Đúng lúc mẹ tôi vừa chạy đến và la lên. Anh sẽ giết nó mất, dừng lại đi. Nhưng rồi cuối cùng thì tôi cũng đã học được cách đi xe đạp. Nhưng tôi nhớ bố tôi dạy tôi sau khi tôi bị ngã. Đạp xuống với chân này rồi chân kia. Nhìn thẳng để không bị đâm rồi nắm thật chặt tay lái. Đó là cách chúng ta học đi xe đạp đúng không? Bây giờ thì chúng ta làm gì? Có thể các bạn không hay đi xe đạp, nhưng tôi thì đi rất nhiều. Vì cứ 1 đến 2 tháng chúng tôi đi du lịch bằng xe đạp. Vậy thì các bạn làm gì khi nhảy lên chiếc xe đạp? Bạn có nghĩ về nó? Đạp chân này xuống rồi chân kia xuống, mắt nhìn thẳng, giữ chặt tay lái. Không, chúng ta chỉ đơn giản là đạp xe thôi. Nếu bạn đạp xe nhiều năm thì các bạn biết thế nào không ạ? Khi các bạn lên xe và các bạn cứ thế đi thôi. Tại sao? Vì nó đã được lập trình trong tiềm thức của bạn rồi. Vậy, tiềm thức có 2 chức năng chính như tôi đã chỉ ra bên cạnh việc lưu giữ thông tin qua nhận thức. Nào bây giờ, hãy chuyển qua phần sáng tạo của tri thức. Phần sáng tạo của tri thức có chức năng đánh giá. Nó đem lại cho chúng ta động lực, hướng đi và năng lượng để làm việc, để vươn tới mục tiêu và phấn đấu cho một điều gì đó khác biệt. Tôi sẽ giải thích. Nó sẽ giúp chúng ta đưa ra quyết định dựa trên tất cả những thông tin trong tiềm thức của chúng ta hay tri thức của chúng ta. Vậy thì hãy đi theo hướng này. Chúng ta sẽ đi theo hướng này. Ví dụ như một con voi. Chúng ta nhìn thấy một con voi, nhận thức qua thị giác đúng không ạ? Chuyện tiếp theo sẽ xảy ra là gì? Hình ảnh đó sẽ đi xuống tiềm thức và tất cả mọi thứ được lưu giữ ở đó. Tất cả những thứ mà 21 giác quan của chúng ta có thể cảm nhận được. Chúng ta có thể lưu giữ với tốc độ 2.000 hình ảnh mỗi giây. Nếu chúng ta không có một cái máy lọc ở đây, chúng ta sẽ bị điên mất, bởi vì chúng ta không thể xử lý được 2.000 thông tin mỗi giây. Và đúng là có một bộ phận có tên là RAS, hệ thống kích hoạt dạng lưới. Nó sẽ sàng lọc mọi thứ và chỉ giữ lại những thông tin quan trọng nhất với chúng ta. Vậy thì những gì là quan trọng nhất với chúng ta? Sự sinh tồn đó là số 1. Những thứ khác cũng sẽ trở nên quan trọng. Tất nhiên sẽ tùy thuộc vào bạn. Đó là lý do tại sao lát nữa tôi sẽ nói với các bạn về các nhân tố điều khiển. Bạn có thể điều khiển những gì đi vào trong tâm trí bạn và cái gì được lọc ra. Nhưng hãy suy nghĩ những điều này với tôi một chút. Nếu tôi tập trung hết sức, tôi sẽ cảm thấy luồng không khí đang đi vào da của tôi. Các bạn có thấy điều đấy không ạ? Nhưng cho tới khi tôi nhắc đến nó thì các bạn cũng không để ý. Bởi vì nó chẳng quan trọng gì với bạn. Những thông tin không cần thiết bị lọc ra ngoài mọi lúc. Tôi đang vẫy tay của mình. Các bạn cảm thấy da của bạn có thể cảm nhận được những chuyển động của không khí. Tuy nhiên nó cũng rất nhỏ, không quan trọng gì với bạn cả. Bạn sẽ loại bỏ nó ra. Tôi nhớ khi còn trẻ, lúc đó chúng tôi mới sinh được em bé đầu tiên. Em bé ở phòng riêng, chúng tôi ở một phòng khác. Khi bé khóc, chuyện gì sẽ xảy ra? Barbara sẽ tỉnh dậy, còn tôi vẫn ngủ. Tôi thậm chí còn không biết là con đang khóc nữa. Bởi vì RAS của người mẹ mở ra với tiếng khóc của em bé. Em bé lật mình, mẹ cũng tỉnh giấc để xem có chuyện gì xảy ra không. Hay con có bị làm sao hay không. Đó là giác quan của người phụ nữ. Thực ra thì đơn giản là hồi còn trẻ, chúng tôi sống trong một căn hộ nhỏ. Xe cộ đi lại trên phố cả đêm. Những chiếc xe dọn đường lớn đi lại trên phố và nháy nháy đèn qua phòng bé, làm cho bé tỉnh giấc.
Tôi không hề biết chuyện gì đã xảy ra cho đến tận sáng hôm sau khi vợ tôi kể lại. Tôi có một ví dụ minh họa khác cho chủ đề này. Bạn nhìn thấy được bao nhiêu chiếc xe đến hội thảo ngày hôm nay? Các bạn không biết đúng không ạ? Các bạn cũng chẳng đếm chúng nữa. Hãy thay đổi giả thiết một chút để nó trở nên quan trọng với bạn. Nếu trước khi đến với buổi hội thảo, tôi nói mỗi một cái xe mà bạn nhìn thấy, bạn sẽ nhận được $100. Các bạn sẽ nghĩ là có bao nhiêu cái? Vâng, bởi vì có rất nhiều xe ở ngoài đó đúng không ạ? Thật là thú vị. Và lát nữa khi các bạn ra khỏi buổi hội thảo thì các bạn sẽ đếm xem có bao nhiêu cái xe nhé. Nhưng tôi sẽ không trả cho các bạn $100. Stu sẽ trả. Nhưng các bạn hiểu được ý tôi muốn nói gì ở đây rồi đúng không ạ? Cái gì sẽ đi qua cái máy lọc RAS này? Chỉ những thông tin quan trọng với bạn thôi. Bạn đang nghĩ về những cái gì? Cái gì quan trọng với bạn? Mục tiêu của bạn, mong muốn của bạn. Nếu bạn có thể làm nó đủ quan trọng, đủ mạnh, đủ khỏe, thông tin sẽ đi qua máy lọc đó và giúp bạn đạt được nó theo một cách tốt hơn rất nhiều. Quay trở lại câu chuyện con voi hồi nãy. Bây giờ thì tại sao con voi đó lại quan trọng đối với chúng ta? Hãy cẩn thận khi nhìn thấy voi ở đây. Ở Palm Springs, nó có thể lao lên sân khấu và tấn công tôi. Ai mà biết được chuyện gì sẽ xảy ra. Nhưng chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta bắt đầu nghĩ tới bất kể thứ gì liên quan đến con voi. Và tất cả những thứ đó đều được lưu trữ trong tiềm thức của chúng ta. Chúng ta không thể xóa bỏ nó đi được. Nó sẽ ở đó mãi mãi. Vấn đề mà mọi người gặp phải trong thế giới ngày nay, đó là họ sẽ nghe theo chót quá nhiều. Và thế là tất cả những điều tiêu cực sẽ đi vào suy nghĩ của họ, đi vào tiềm thức của họ, hàng triệu điều tiêu cực. Khi còn nhỏ, ai đó có thể nói, bạn sẽ chẳng đạt được điều gì đâu, bạn chẳng thông minh chút nào, hay bạn sẽ chỉ gặp toàn rắc rối thôi. Bạn chẳng bao giờ học hỏi điều gì cả. Mọi người luôn nói với chúng ta rằng, bạn sẽ chẳng bao giờ có thể thành Platinum được đâu. Nhưng điều tồi tệ hơn nữa là chúng ta lại nói với chính bản thân mình rằng, tôi không biết rằng tôi có thể làm được điều đó hay không. Chúng ta lại luôn ngờ vực chính bản thân mình. Và thế là tâm trí của chúng ta đầy những suy nghĩ tiêu cực này. Chúng ta không thể xóa bỏ chúng khỏi tâm trí của mình và sẽ luôn ở vị trí đó. Tùy thuộc vào số lượng những suy nghĩ tiêu cực đó và bạn khống chế chúng như thế nào sẽ quyết định vị trí của bạn có ở trạng thái cân bằng hay không. Vậy thì bạn sẽ làm gì với những suy nghĩ tiêu cực đó? Bạn phải loại bỏ nó. Bạn phải đưa vào những suy nghĩ tích cực. Bạn phải khống chế được những suy nghĩ tiêu cực bằng những suy nghĩ tích cực. Có 3 phương pháp mà tôi đã nhắc đến. Câu khẳng định, luyện tập tinh thần, tự nói với bản thân. Và khi mà bản thân chúng ta phát triển qua mỗi giai đoạn của cuộc đời, chúng ta phải không ngừng đưa thêm những suy nghĩ tích cực. Đến một ngày nào đó, suy nghĩ tích cực sẽ nhiều hơn suy nghĩ tiêu cực. Và bây giờ, chúng ta đã có ở trạng thái cân bằng. Chúng ta có thể tiến lên và đạt được mục tiêu của mình ở trong rất nhiều lĩnh vực. Và bây giờ, chúng ta có thể nghỉ giải lao một chút. Ghi âm này là tài sản độc quyền của Network 21. Nghiêm cấm sao chép dưới mọi hình thức nếu không có sự chấp thuận của Network 21. Chúng tôi không đảm bảo rằng những phương pháp, kỹ năng đã nêu sẽ phù hợp với tất cả các bạn. Nhưng chúng tôi hy vọng rằng những phương pháp, kỹ năng được nêu sẽ giúp các bạn có một kinh doanh bền vững và nhiều lợi nhuận. Chúc các bạn thành công. Ladies and gentlemen and dear friends, it is my greatest honor to introduce to you a man who is truly a worldwide business entrepreneur in the most global sense. He has helped literally thousands of people, whether it be from South America and Central America and Mexico to Eastern and Western Europe to all of Asia and beyond, as well as in the United States and Canada, learning the basis of entrepreneurialism and how to control one's life. Peter has come today to put together a special seminar which we call Diamond University from Spain, from Mexico, from Thailand, from Italy, from Topsail Island, North Carolina, and from New Jersey, Peter Matz. Thank you, Stu. Welcome, everybody. As Stu was talking before about me being for the first time here in Palm Springs, I was thinking, I've been in Quetzaltenango in Guatemala,
I've been trekking in the jungles of Indonesia, scuba diving in the South China Seas, walking around Rome at midnight, but I've never been to Palm Springs. I can't get this hooked up still. Oh, it's this way. There we go. Wow. Okay. We're going to have some fun today. It's going to be a long day. I guess we got about 5 hours of seminars with a couple breaks in between. Some lunchtime also. And we got a big crowd. We were talking last night about different types of fish when we were out to dinner. And we brought up sardines. And it looks like it again. It looks like it again right here. So I hope you have the ability to sit back and relax. Because I want this to kind of free flow, be informal. I'm not looking to stand up here and be a lecturer or a professor at a university. We want to communicate together as best we can on a very, very important subject. This seminar, and I call it Diamond University for obvious reasons in our business, has been presented in 7 different countries, and it's translated now in 7 different languages. It was sold on tape years ago, now it's sold on CD. So it has made the rounds. Let me ask a question. How many people have attended a live session of Diamond University before? Okay. Now that had to be quite a while ago, right? How many have heard it on tape by chance? Or CD? Several others. Okay, great. But most of you, this is your first experience with Diamond University. I'll be talking about a lot of personal experiences. I'll be talking about experiences I've had with other people, things I've learned from other people in person, from books, etc. It's been many years in putting this program together. In fact, I started about 20 years ago when I first began researching this particular discussion or talk. And as I mentioned, I want it to free flow if it can. Also, along the way, we're going to have you do some work. So it's going to be like going back to school again. You're going to have to do some thinking on top of it, which is even more difficult. And then we'll continue at that point. But I want to try to communicate as best I can with you on this, but I know communication sometimes can be a problem. And back several years ago, I ran across this science exam for children. And I just want to start off by reading this to you. Now, this is the second time in recorded history I'm wearing reading glasses. The first time was last weekend at a seminar I ran. Now, this is a children's science exam. Name the 4 seasons. Salt, pepper, mustard, vinegar. Explain one of the processes by which water can be made safe to drink. Answer. Flirtation makes water safe to drink because it removes large pollutants like grit, sand, dead sheep, and canoeists. Dead sheep and canoeists. How can you delay milk turning sour? Keep it in the cow. I love these. What causes the tides in the oceans? The tides are a fight between the Earth and the Moon. Now that's pretty accurate. All water tends to flow towards the Moon because there is no water on the Moon. And nature hates a vacuum. Quite a repertoire here. I forget where the sun joins in this fight. What are steroids? Things for keeping carpets still on the stairs. Name a major disease associated with cigarettes. I love this one. Premature death. How are the main parts of the body categorized? The body is consisted into 3 parts. The brainium. Hey, we know brainium, right? Borax. And the abdominal cavity. The brainium contains the brain, the borax contains the heart and lungs, the abdominal cavity contains the 5 bowels, A, E, I, O, U. I don't know how old these kids were when they took this exam, but it's funny. Now here's my 3 favorites. What is the fibula?
A small lie. What does varicose mean? Nearby. What does the word benign mean? Benign is what you will be after you be ate. Yep. Let me just gather up. We're going to have competition from the airways. My objectives for this seminar: how to make changes in your attitude and habits that can change your life in a positive way. To do the right job, which is 90% mental, to keep your ladder on the right wall. The importance of ongoing education, and fourth, to put you on a path for further self-development. Now, I've made these presentations to many people in many countries, not only to people from our business activity, but I've done it for various types of organizations, for other companies, and for other institutions. And so some of the material that we put together not only discusses our business, but all aspects of life. When I talk about the business or life being 90% mental, we'll develop that thought during the course of the day. When I talk about the ladder on the right wall, I'm sure you've all heard that before. Many people spend their time climbing the corporate ladder, so to speak. They get up near the top, find out the ladder was on the wrong wall. And I think many people that we all know have been down that route. There's several ways we can approach things in life. We want to do the right thing, and that's what we're going to be talking about, especially when it concerns our business. But we're going to be talking about more than business. We're going to be talking about a complete balance. We're going to be talking about mental, physical, social, spiritual, and business and material and financial. So we'll be talking about all aspects of life during the course of this presentation. But I remember years ago when I was in Indonesia, in Jakarta, and I was running a seminar. In fact, I was doing this particular seminar at Diamond University, and I think it goes back to about 1992, so we're talking 15 years ago. And I remember using an example to the people in Indonesia. And I asked them the question at the meeting, I said, how would we get to Bali? Now, if you know a map of that particular region, Bali is just about due west of Jakarta. Jakarta's over here, so to speak, and it's on the island of Java. Then you go to the island of Denpasar, and you have Bali. So it's kind of right like that. If you keep going, you get to Australia. And of course, the answer came back, well, you can go west, and that's the quickest way to get to Bali. I said, that's correct. But there's another way to get to Bali. You can go east. And think about that for a minute. If you head east from Bali, you go through Malaysia. You're going to go across the Indian Ocean. You're going to go across North Africa, across the Atlantic, across the United States, back past Hawaii, back into Australia. If you can make that type of journey, it would take many, many years, and it'd be a great expense. And eventually you come on all the way back to Bali. Now, which way do you want to go? East or west? Obviously, we want to go west. And the point I'm trying to make is that we want to try to get you to your journey, wherever it is that you want to go, as quick as possible. And that's what I mean by doing the right job or having the ladder on the right wall. Okay, we're going to have an overview. Let me give you an overview. We're going to talk about the human mind in some great detail, by the way, and how to control it. Affirmations, mental rehearsal, and self-talk are the three major ways that we'll discuss to control your thinking. We're going to talk about methods and sources for self-development, and a very, very important topic, how to motivate yourself, which is something that's discussed all over the world many, many times. Can I get a little help in straightening this board out? Being an ex-engineer, I looked at that and it drives me crazy to see it on an angle like that. Thank you, Ron. I have to agree with you. Yes, sir. I'm a very newcomer, very new. Okay. So I'm sorry to bother, but is it possible in 2-3 words to give us an agenda of the whole day, because I have no clue of what's Yeah. Okay. I'll read you the contents. Will that help?
That's fine. Introduction, we had. Objectives, we finished. Overview, we just went through. Next, we're going through background, the power of the mind, methods of change, personal development, motivation, goals, attitude. We'll talk about a life continuum, associations, 4 basic statements that can change your life, and brain-based leadership. Does that help? Okay. Let's know when lunch is. And lunch, yeah. Okay. What's that? That's what you have to tomorrow morning? Yeah, it's 5 hours. We're going to work fast. Okay. What's your name? Nicholas. Nicholas. Oh, okay, Nicholas. Nico. Ah, okay. I have it. All right. Let's get into a little bit of background to the seminar. Most things in life, at least in my life when I was younger, and most people I observed, happen by happenstance. It's a happening and circumstance. I just put the words together, happenstance, not by grand design. Most people don't think about what they're going to do, and it just kind of happens to them. And I know personally, I think back when I was in high school, and my parents had always told me that someday I'd be going to a university. Now, my parents were immigrants, so I'm a first full generation here in the United States, and I would be the first one to go to a advanced degree of any type at all beyond high school. And so they had planted that in my mind, and that was very important because I was programmed, so to speak, thinking I'd always be going to college. Well, my grades weren't that good. Can you relate to that? I remember high school, I had 2 major interests, sports and girls. Not necessarily in that order. But studying and hard work were not on my agenda back in those days. But fortunately, I was good enough in sports and different types of athletics that I got several offers to go to major universities. And I remember coming home from a ball game one time, and afterwards we went out for milkshakes and hamburgers and things like that. So by the time I got home, my parents were home already, and there was a scout and another official from a major university sitting in our living room. And so as I walked in, they introduced me to them, and I said, this is a fine university, and these are fine people. My father's talking to me, and I'm talking back and forth with him. And the one gentleman says to me, he says, son, if you come to our university, what would you study? And I had a blank. I hadn't thought about that. Just going was all I was thinking about. My father jumped in and said, he's going to be a nuclear physicist. So I saw a little doubt on this gentleman's face, but he looked at me, he said, is that correct? I said, if my father says so. And that's the way it all developed. I went to school, I took nuclear physics, and graduated with that degree. But it was not something that I always grew up wanting to do. I had never even thought about it. And I guess if I had to make a selection, I would have wanted to be an NBA player or something like that. But, it just happened. Now, after many years of going to school, it came time to seek out a job. Now, what did I do? And perhaps you can relate to this. Did I go and analyze all the major companies that were going to hire a person like myself with my education? No. I took the first job that was offered to me. They offered me good money, I accepted, and there I was off working for a major company. At that time, the largest company in the world, by the way, which was, do you remember, 1960? What was the largest company in the world? AT&T. Exactly. And so, most of us go through life like that. Things just happen to us. They move us in a direction we don't have a grand design. One of the things we want to discuss today is having a plan and a design. Something that you can put down and control and work towards. Now, I have this little article because I've noticed that there are many people in life that depend on luck. Someday it will happen. Someday everything will turn out all right. Normally what? It doesn't. They go on and on and on, and they look back at their life and they say things like, if only. Yeah, if only I had bought that stock, taken that job, married that woman, whatever it might have been. We look back at life and we have many, many regrets. So let's talk about luck for a minute. I was amazed when I first read this. Winning $6 in a lottery
the odds are 1 in 250. Winning $300 in a lottery, the odds are 1 in 7,384. Winning $6,000 in a lottery, 1 in 163,381. Hitting the jackpot, in other words, $1 million or more, 1 in 12.9 million. Here's where it gets interesting, 2 more. Being struck by lightning, 1 in 9,100. And getting killed in a dog attack, 1 in 700,000. Interesting odds. People will bet their life on the lottery or some other form of gambling or luck, whatever it might be, and of course things are not going to work out. I can remember years ago going to a particular delicatessen. Now in New Jersey we have delis. Do you have delis out here in Palm Springs? Yes. Okay. Jersey deli. Coffee shops, yeah, right. Schlotsky's Deli, right? I can remember going in, and they would be selling lottery tickets in this particular place. I'd go in the morning, I'd buy a cup of coffee and a newspaper to read the sports section, and then I'd go off to work or whatever I was doing. But while I was in there, a big line was always formed where they were buying lottery tickets. And I can remember, I always remember this. There was a young girl in here, I'd say she's maybe 30 years old, 2 or 3, I can't remember which one, I think it was probably 3 small kids with her, and she's lined up and she spent $40 on lottery tickets. And you could see the way she was dressed, and the way the kids were dressed. They did not have a lot of disposable income for certain. But there they were, hoping to hit it big. Again, luck or happenstance determines our life many, many times. Years ago, I used to talk about success in business or any walk of life this way. I'd say 5% of the people are up here on the top, 90% here in the middle, and 5% are down below this line. This is the poverty level. Now, this is the United States basically, but as I've traveled around the world since I first started doing this, I found it's a little bit different in different countries. As a matter of fact, the poverty level runs from 5 to 30% as we go around the world, and the upper level, or the richest area, runs from 1 to 5%. And of course, the middle class will vary accordingly. And this is how we find the spread of people throughout the world. Now, I used to present it this way for a particular reason, and I just want to jump ahead a little bit. Today we use Kiyosaki's 4 quadrants to say basically the same thing. So we can just go to the 4 quadrants and get the same results. But here's the way it works. It's the same, no matter we're talking about the quadrants or about this type of illustration. The people up here make most of the money. And the people down here, of course, make the least amount, if any, of the money. Most people are here in this 90%. Going back and forth to work every day, right? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. I remember once, many years ago when I was working at AT&T, they gave me a promotion. I was very happy about it. They paid me more money. And they said, Pete, you could do this on Saturday. And a year later, I was doing it on Sunday because I was on call. With the promotions came responsibility. Yes, I got more money, but more and more responsibility. And I was looking in those days at people up here who were making a lot of money and didn't seem to work as hard as I was making, or as hard as I was working. And I was wondering, how are they doing this? And I thought at that time in my life that they must have some very special talents. Or they were lucky, or they were born in the right family. Here I am, an immigrant family. You know, I thought they had something, maybe genius. Something that I didn't have, and I was going to be relegated to this situation the rest of my life. Well, I got determined, and I'm not going through my story here today, but I got determined to change this and wound up becoming successful in business and finances. And when I got there, I was surprised. Because I found out that the people up here are not that different than the people here in the 90%. They're not any more talented. You don't want to hear me sing. Stu tried to get me to sing Ring of Fire before, but believe me, you don't want to hear it. I don't have that talent. Can't dance either. You can ask my wife. I don't consider myself a genius. I don't consider myself lucky. I never counted on luck.
you look at these people here and the people in the 90%, and they're basically the same. The difference is simple. The 5% know something the 90% doesn't know. And that's what we're here to discuss today. What is it that the 5% know? What is it that they do that the 90% doesn't? And it's not difficult. Anybody can do it if you just have the determination to learn the process and follow the procedures and make the changes necessary to move up into the higher levels. And I tell people this, and I see many people doubt what I say when I look in their eyes, when I say, you know, I think it's harder to be in the 90% in life than it is in the 5%. It's harder to go to work every day for the rest of your life without having the outcome that you desire than to be up here in the 5%. Yes, you're going to have to learn something different, and we're going to be talking about some new ideas here today. Perhaps you've been exposed to some of them over the course of the years, but we'll kind of present this or try to package it for you so that it has a step-by-step process so you see exactly what the 5% are doing and why they are succeeding, and the other people, the 90, and of course the 5 down here, are just getting along. It's getting along. Now, I determined a long time ago in my life that I wanted to be a participant in life and not a spectator to life. And so I was determined to make changes in myself in order to have the things that I wanted. And so some determination and desire, of course, enters into the equation also. There are many people satisfied here. No matter what we present or show them, it's not going to make a difference. It's like our business. We can show the plan to someone who doesn't want to change and they're not going to join. Oh, don't make excuses. They say, it's not for me. I don't have the time. Time is never the issue, by the way. Have you figured that one out in life? Time's never the issue. It's always priorities, what you do with your time. Because the richest man in the world and the poorest has the same amount of time. The best pianist in the world and the amateur pianist has the same amount of time. It's your priorities and what you do with your time. It's what you learn and what you know that makes the difference. And so we want to try to put you on a path that is going to get your thinking up here in this 5% area. I remember, again, when I was back in college. I remember the year, and you'll see why in a minute. It was 1957. Now, I started college in 1956, and if you add it up quick, you know how old I am right now. But in 1956, I went to school to play ball. That's what we called in those days, sports, athletics. Studied nuclear physics, as I pointed out before, looking for the easy way to get through the courses. I mean, it was difficult, to be on an athletic team and study science and nuclear physics and all that type of thing at the same time. But I was very happy to find out that the upperclassmen had solved a lot of the problems for me. In fact, they had files. And you could go to these files and you look at different courses and see who the professors are, and they would rate them. Like 1, don't ever take this guy if you can help it. Down to 5 or 6, jump on this. Well, it's always interesting to me because number 1, you go to his class, you got 6 or 7 students. You go to number 5 and there's 90 or 100. So I was in the 90 to 100 group in my first year, looking for the easy way to get through. Something clicked towards the end of the year, and I became determined to do better, to learn more. I was thinking about the experience I'd have in school, and it would never be repeated again, perhaps. Maybe I better start taking advantage of it. I was maturing growing up, is what it really boils down to. And so when I went back my sophomore year, I looked in the files again for a particular course, electromagnetic theory. And number 1 was Dr. Vladimir Drozen. And I said, don't ever take Dr. Drozen if you can help it. Now, he was a very interesting guy. He was in Russia during the war, Second World War, escaped to Germany after the war, and eventually got here to the United States under the auspices of the United States government. Now, I didn't know all of this at the time, but I've got to know him well because he became my advisor later on. I didn't know all this about him. But when he was in Russia, he was living for months and months on bread and water.
and he studied. I mean, he was very tiny and thin and frail, and he was brilliant, absolutely brilliant. And we were taking that course, and I remember it was in the fall of that year, 1957, and he left. They called him back to Washington because Sputnik, the first Russian satellite, went into orbit. And they called him back because he was assigned with the government, and he knew how to plot the orbit. And so he worked for 3 months with the government, came back, I think it was like January or February, now we're in 1958, obviously. And for the rest of that particular semester, we plotted Sputnik orbits. Now, that was exhilarating. I mean, to be at the cutting edge where things are happening in the world. I mean, I don't know if many of you can remember what that was when Sputnik went up. I mean, it was a world-changing event. And to be part of it and to be with the man who knew how to plot those orbits, that changed my life. I realized that if I want to succeed, if I want to move ahead, I have to seek out people like this and associate with them. And from that point on in school, my grades moved up from the lower category up to the dean's list. Because I decided to work harder and associate with people, and other students, by the way, you know, who were very intelligent and smart and worked hard. I just got a new group of friends. And they influenced me into a more intellectual environment, and things started to work and click for me. And so over the years I've learned, and I said I would be talking about personal experiences, I've learned that it's who you associate with that makes a major, major difference in your life. Now, John Maxwell has written many, many books. One thing he says in his books about leadership and success that I found very, very intriguing. I found this out through my own experience, but I like the way he presents it. When we talk about success and leadership in the world, and the question is, where do these people come from that are leaders and successful? And many people, and I did myself when I was younger in the 90% going back and forth to work, I used to think, well, they're just natural born leaders. Now, I was quiet and shy, except when I was on a field or a court playing sports, but I was really kind of quiet and shy at that time. And I said, well, they're just naturally outgoing, they're leaders, you know, they could move ahead. And I didn't think I had a chance at those, you know, early days. And according to Maxwell, only 10% of the leaders and successful people in the world are there because they're natural born leaders. Another 5% come from crisis. And we've all heard the stories about a person in the war and all of a sudden had to rise up and take control of a troop or a regiment, whatever it might be, and take them to victory. I mean, crisis creates leaders, no question about it. That's only 15%, however. 10 from the natural born, 5 from crisis. That means 85% came from another source, according to Maxwell and many, many others. That 85% became leaders or successful people through the association and influence of other leaders and successful people. And that's exactly what I was relating to with my story with Dr. Drozen. Because as we learn to associate with the right people, things start to happen to us in a much better way. When I was working, you know, back and forth to work, I started off taking a bus, then I took a train. We're finding all kinds of ways, trying to find the cheapest way and the quickest way to get back and forth to work. Well, in my area moved a gentleman by the name of George. Now, George has become rather famous around the world. If he ever shows up in Indonesia, Thailand, or Malaysia, or Italy, they're going to know George real quick, because I've told stories about George for many, many years. George was a very interesting guy, and he was the cheapest guy, still is the cheapest person I've ever known. And so, I remember one day, we all lived in this nice little middle-class neighborhood. We had lawns, and on Saturday we'd go out, we mowed a lawn and everything. And the weeds kept coming up, and we tried to get rid of the weeds. And one day George says to all of us and gets us together, he says, I have found a weed killer. He said, it is perfect, it's going to take care of our problems, and it's cheap. Now, I expected that from George. Now, where he got this, I'll never know. But he had these 5-gallon drums that were not even labeled.
And he said it was weed killer, so we all chipped in. He probably didn't. He probably just, got the extra from us. But we were off to work one day, and he says, oh, it's going to be great, because today my wife is going to put the weed killer on the lawn. That was George, yeah. He wasn't going to do the work. He was just going to organize, buy the cheap stuff. We came home from work that day, and I remember looking at the lawn. It looked kind of funny. Like brown patches, By the end of the week, it was totally brown. But in 2 weeks, there was no lawn there at all. Now that was George, always looking for the deal. Now, he had this car, and we used to take turns driving. First time I'm in George's car, we're going to work. I'm sitting up front next to the driver. I've got two guys in the back, George is driving. Starts to rain. George puts on the windshield wiper. Here's George, right? Here's me. I said, George, where's the other wiper? It break? He said, no, it only has one wiper. He said, you don't really need one anyway. You're not driving. I mean, how do you argue that one? Right? A couple days later, I'm sitting in the same seat. The sun comes out. George pulls down his visor. I go to pull my... I don't have a visor. I don't bother even asking George now. I know the answer. I don't need one anyway. Guy in the back seat lights up a cigarette. And he said, George, where are the ashtrays? George said, there are none. So just drop it on the floor. It'll fall through the holes. And it did. Now, I don't know where you buy a car like that. He never told us. I mean, it's just that's George, though. I mean, George is over here at work. When I go to work all the time. George was one of those guys that always had the cheap answer to everything. And, you find that in life you begin to listen to these people. He's saving money. Well, let's join in with him, and buy that weed killer, And we tend to associate so many times with the wrong people. About making money, George was an expert, but he was broke. We know people like that. They're experts in everything, but they're broke. And so, as we go through life, we wind up associating with the wrong people. Now, it's been always interesting to me because we all know this about our children. As soon as we see our kids starting associating with the wrong group, oh boy, we're up in arms, right? We're all over them. But we continue to do it ourselves. We stay with that same group. We ask them advice about jobs. We ask them advice about real estate. We ask them advice about life in general. And what kind of response are we going to get? The type of response that's going to keep us right where we are. You want to learn about making money? Find somebody making money. You want to be a good pianist? Find somebody that is a good one that can teach you. Yet, we tend to go back and forth, hoping that circumstance will take care of us. Maybe the money's going to fall from the sky. I don't know. But I do know this. If you don't change who you associate with, you probably won't change your life. Association comes in many forms. It comes in personal contact, like we have right here. But it comes from books, tapes, CDs, computers, downloading, all types of information that is available to us today. But we have to avail ourselves of it. As an interesting sidelight, and this pertains specifically to our business now, many people in our business will watch other people in the business, and they'll see them grow rapidly to their goals. And we wonder why. Why is that person growing? Why are they moving up to their target, their goal, whatever it might be, and yet we're not moving as fast? Well, the first rule or lesson here is don't ever compare yourself to someone else. Compare yourself to yourself and become the best person you can be. But understand this at the same time. This person here, I call this ground zero. Again, my engineering background. We get into the business. If you're at ground zero, as I illustrated here, your path to success in the business is only a few years.
whether it's platinum or you could talk about 5 years or something to diamond, whatever it might be, it's measured in a short period of time, relatively speaking, to the job world. Then why doesn't everybody grow this quickly? Because many people are below ground zero or below the line in their thinking, in their association, in their attitudes, and it takes them a period of time to work up to the line. Now, what I've discovered, and we could be talking about any aspect of life, by the way, any business, I'm just talking about our business, it takes people a period of time to go through the attitude changes, the associations, to get to this point so that they can move rapidly. Once you're at ground zero, you're only a few years from your goals and your success in life, in the business. But getting here is the hard part. It's the hard journey. What we're going to try to do today is speed up this process to get you ready right here so that you can grow faster to reach the goal that you desire. There are 4 statements that changed my life. I'm going to read them to you rather quickly, then we're going to discuss them. But as I look at them and think about them, there was a lot of thought, study, and agony associated with these 4 statements on my part. The first one comes from a gentleman by the name of James Allen. He wrote the book As a Man Thinketh, over 100 years ago now. Boy, time flies. As a man thinketh in his heart, so shall he be. You've probably heard that before. That has biblical origins. In fact, Proverbs 23:7, as you think in your heart, so are you. But he stated it this way, as a man thinketh in his heart, so shall he be. So it's interesting to think about the fact that he says, not in his brain, but in his heart. Back when he made that statement, wrote his books and his thesis, the heart was considered the center of the body, where everything originated. And so it was just natural for him to say the heart. Now, if we look ahead years later, through new technology and science, and I'll get into that in a few minutes, we know that the heart has electrical pulses that are 40 to 60 times the amplitude of the electrical pulses coming from the brain. Now, what does that tell us? It sounds like a lot of mumbo-jumbo, right? But what it really means is this. Thinking in the heart is thinking with emotion. You can't just think with the mind. You have to add the emotional component to get results. Whatever it is your goal might be or your desire might be, the heart, the emotion, plays a major, major function. More and more this is proven, and I'll show you how through science. That's statement number 1. As a man thinketh in his heart, so shall he be. The next one comes from a gentleman, that was James Allen. This one is William James. Names are close. William James was a Harvard scholar. In fact, many people in his day, which was 1842 to 1910, many people in his day considered him the brightest person in the world. He said this, the greatest discovery of my times is that human beings can alter their lives by altering their attitudes of mind. You see, we're going down a path here. The greatest discovery of my time. Let's think about that. What was discovered in that time period, 1842 to 1910? Telegraph, phonograph, telephone, light bulb, automobile, airplane. And yet, he is saying, William James is saying, the greatest discovery is that you can alter your lives by altering your attitudes of mind. The third story, or statement, I read in a book in July of 1968.